Tôi vừa tốt nghiệp thạc sĩ và nhận được một khoản tiền học bổng. Nhiều người hỏi tôi, việc đầu tiên khi trở về Việt Nam là làm gì? Tự thưởng cho bản thân một chuyến đi chơi, mua một món đồ đắt tiền, hay chỉ là nghỉ ngơi sau những ngày tháng học tập nơi xứ người? Nhưng đối với tôi, việc đầu tiên khi đặt chân về nước là dùng chính số tiền đại diện cho tương lai ấy để đi tìm về cội nguồn. Nếu được chọn một câu nói ngắn gọn nhất để miêu tả về cốt lõi văn hóa Việt Nam, tôi sẽ chọn 4 chữ: uống nước, nhớ nguồn. Hôm nay, tôi có mặt tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nghệ An. Ý định ban đầu của tôi là dùng chính số tiền học bổng này để tự tay nấu một bữa cơm tri ân tới những con người đã đánh đổi thanh xuân ngày mặt trận. Nhưng thực tế lại đón nhận tôi bằng một việc ngoài dự tính. Con ơi. Khi tôi ngỏ lời, bác Lâm giám đốc trung tâm chỉ mỉm cười nhẹ nhàng và bảo: cái tình cảm của các con thì cũng rất là quý. Dạ vâng. Mình là sinh viên ấy, tốt nghiệp rồi hả? Dạ vâng, con tốt nghiệp rồi. Con là tốt nghiệp rồi hả? Dạ vâng. Đấy, con học bổng đúng không? Tức là đợt này thì cũng hướng về kỷ niệm 79 năm, rất nhiều đoàn về và cái lịch nấu cơm tri ân các bác thì cũng kỹ này. Hai nữa là các con mới học xong thì cái tiền học bổng nó cũng là một cái thành quả mình có thể con tranh làm cái hoạt động vi phạm và bản thân rất là tốt. Dạ vâng. Lời từ chối của bác Lâm lại khiến tôi nhẹ bẫng đi và hạnh phúc. Bởi vì tôi hiểu, đồng bào trên khắp dải đất hình chữ S chưa một khoảnh khắc nào quên đi cội nguồn, quên đi lịch sử. Nhìn những bưu kiện dán băng keo chằng chịt, những món quà dẫu rất nhỏ nhoi, bình dị được gửi về trung tâm mỗi ngày, tôi nhận ra tình đồng bào luôn hiện hữu và những người đã hy sinh thanh xuân vì hòa bình chưa bao giờ bị lãng quên. Vì không thể tự tay nấu những bữa cơm, tôi nán lại và ngồi trò chuyện cùng các bác. Và thật tình cờ biết được rằng đêm nay các bác sẽ thức xem bóng đá lúc 2 giờ sáng. Lát sau, trong lúc cùng một người bạn xin phép ra ngoài dùng bữa, tôi liền nhấc máy gọi trực tiếp cho bác Toàn. Bác là cựu chiến binh đang điều dưỡng tại trung tâm, và đây là cuộc hội thoại bất đồng ngôn ngữ diễn ra. Lúc đầu, khi tôi vừa chào bác xong, bác tâm sự với tôi rất nhiều, nhưng thú thực, tôi nghe câu hiểu câu không. Thế là bình thường thì bác không ăn gì ạ? Không, chứ bác thì nói mà nếu mà đi hoa quả như đó thì là được. Vâng, thế thì cháu mua hoa quả nhá, được không ạ? Dạ vâng. Thế cho bác ạ. Vâng. Đi mua hoa quả. Vậy là khoản tiền ấy đã hóa thành những giỏ hoa quả ngọt lành. Bây giờ bọn mình sẽ mang chút hoa quả đi cùng các bác để cùng các bác xem một cảnh. Đúng 2 giờ sáng, bước vào căn phòng nhỏ, tôi kéo ghế ngồi xuống, cẩn thận gọt từng trái xoài mời các bác. Và rồi, giữa đêm khuya khoắt, hòa trong tiếng bình luận bóng đá rôm rả từ chiếc tivi là một khoảnh khắc khiến tôi thực sự nghẹn ngào. Bác thương binh vừa chăm chú xem bóng đá, vừa rôm rả chuyện trò, rồi vui vẻ rót một ly rượu nhỏ mời anh em chúng tôi. Không hề có một khoảng cách của những người khách đến thăm, chỉ có tình cảm ấm áp của những người con, người cháu thức đêm cùng ông, cùng cha, ngay chính ngôi nhà của mình. Lúc 2 giờ sáng, trung tâm điều dưỡng mang 2 mảng màu không gian rất đỗi yên ả. Dọc hành lang tối đen kia, phần lớn các bác đã chìm sâu vào giấc ngủ. Còn trong căn phòng này, tôi đang thức trọn đêm, nhâm nhi ly rượu nồng ấm cùng các bác.
đỡ ly rượu từ đôi bàn tay đầy nếp nhăn ấy. Dẫu may mắn còn vẹn hình hài, nhưng sức vóc của bác đã yếu đi nhiều vì di chứng của tháng năm. Đôi bàn tay ấy từng phải ghi chặt súng nơi chiến hào, từng hành quân thâu đêm suốt sáng, nay đang run rẩy trao cho thế hệ trẻ một ly rượu đượm tình trong một đêm bóng đá hòa bình. Chính trong khoảnh khắc tĩnh lặng giữa đêm khuya ấy, tôi chợt nhận ra sức nặng thực sự của những trang sách mình đã học. Việc được cắp sách đến trường hay vinh dự nhận một khoản học bổng, suy cho cùng đều là đặc quyền của những ai được ngồi bình yên trong lớp học, được quyền cầm bút và tự do viết lên ước mơ của bản thân mình. Nhưng để thế hệ tôi có một chỗ ngồi bình yên trong giảng đường, và để ngoài kia là một nhịp sống tự do, nhộn nhịp dưới bầu trời hòa bình, người cựu chiến binh đang mỉm cười thức xem bóng đá cùng tôi, những người đang ngủ yên trong căn phòng bên cạnh, và cả vô vàn những người đã vĩnh viễn nằm tại chiến trường. Tất cả họ đều đã từng phải xếp lại bút nghiêng, từ bỏ hoài bão tuổi 20 để bước vào nơi sinh tử. Tương lai của thế hệ chúng tôi được mua bằng thanh xuân của họ. Uống nước nhớ nguồn, chúng ta đã được dạy câu nói đó từ thuở lọt lòng. Nhưng phải đến khi ngồi ở đây, nhìn nụ cười của các bác, tôi mới thật sự hiểu ra thứ nước trong lành nhất mà thế hệ tôi đang được uống mỗi ngày là gì. Thứ đắt giá nhất ngày hôm nay không phải là vật chất. Thứ đắt giá nhất chính là cái không khí tự do mà chúng ta đang hít thở mỗi ngày. Sự bình yên này chưa bao giờ là miễn phí. Sau đêm bóng đá hôm đó, một ý nghĩ thôi thúc tôi muốn tặng bác một món quà thực sự ý nghĩa. Nhưng tôi nhận ra người trao những món quà ấy chắc chắn không nên là tôi. Tôi đã đi tìm những vị khách đặc biệt, những người mang trên mình đúng hình hài của hai chữ bình yên. Khoảnh khắc những đôi bàn tay nhỏ xíu mềm mại ấy cẩn thận đặt những bông hoa tươi thắm vào đôi bàn tay gân guốc chai sạn của các bác, tôi cảm thấy rất hạnh phúc. Bông hoa ấy trên tay các em rất nhẹ, nhưng nó được ươm mầm từ những cái giá vô cùng đắt. Đôi bàn tay của các bác đã từng phải lấm lem bùn đất nơi chiến hào, đã hứng chịu những mảnh đạn cứa nát cả thanh xuân, để đổi lấy việc những đôi bàn tay của thế hệ hôm nay không bao giờ phải cầm vũ khí nữa. Quá khứ đã giữ lại những vết sẹo để tương lai được vẹn nguyên và rực rỡ như những đóa hoa này. Tháng 7 về, chúng ta thường nhắc ngày 27 tháng 7 như một ngày dành riêng cho các bác thương binh, liệt sĩ. Nhưng đặt chân tới đây, tôi mới nhận ra ở đây còn có những con người thầm lặng, vô cùng xứng đáng nhận được một lời tri ân từ chúng ta. Đó là các cô chú hậu cần, điều dưỡng, y bác sĩ, những người đã gác lại niềm vui riêng để thay mặt xã hội chăm sóc từng bữa ăn, giấc ngủ cho các bác suốt hàng chục năm trời. Và ngang qua khoảng sân kia là nụ cười rạng rỡ đầy sức sống của các bạn tình nguyện viên trẻ tuổi. Nếu các bạn nhỏ đại diện cho tương lai để tri ân quá khứ, thì tôi xin tự tay gửi những bông hoa này để cảm ơn đến hiện tại
Cảm ơn những con người đang thầm lặng chăm sóc và giữ gìn ngày tháng bình yên của các bác. Lúc chuẩn bị ra về, một bác thương binh gọi tôi lại. Bác nắm lấy tay tôi, bàn tay đầy những vết chai sạn ấy vỗ nhẹ lên đôi bàn tay lành lặn của tôi. Bác không dặn dò những điều to tát về quốc gia đại sự. Bác chỉ mỉm cười và nói: Hôm nay bác rất vui được gặp các con, thầy xương lạc của đất nước. Các bác là những người đã hy sinh xương máu để cứu và bảo vệ đất nước này. Tương lai bây giờ phụ thuộc vào các con thế hệ trẻ. Bác mong các con hãy cố lên, đừng như là người Việt Nam. Tạ ơn người cha già của chúng ta trên con đường cứu. Lúc bước ra cánh cổng này, mang theo một hơi ấm từ bàn tay ấy, tôi tự nhủ với chính mình một điều: tôi không dám nhận đại diện cho cả một thế hệ trẻ, nhưng hôm nay đứng ở đây, tôi xin hứa lời phó thác của những người đi trước, phần trách nhiệm của tôi sẽ nỗ lực hoàn thành trọn vẹn. Còn bạn, thế hệ trẻ của Việt Nam, bạn sẽ chọn trả lời như thế nào? Đi để hiểu, hiểu để thương. Chào bạn, tôi là Lạc Minh Duy. Nhân dịp kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, cháu xin được cúi đầu tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc. Đồng thời, cháu xin gửi lời tri ân sâu sắc nhất tới các bác thương binh, bệnh binh, cùng toàn thể các cô chú y bác sĩ, cán bộ điều dưỡng tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nghệ An nói riêng và các trung tâm trên khắp giải đất hình chữ S nói chung. Thế hệ của chúng cháu hôm nay được ngồi bình yên trong lớp học, được tự do đi muôn nơi và theo đuổi hoài bão là nhờ các thế hệ cha ông đã từng xếp lại bút nghiêng, từ bỏ tuổi 20 tươi đẹp để bước vào nơi chiến hào lửa đạn. Có những người đã mãi mãi nằm xuống nơi chiến trường, và có những người trở về với hình hài không còn trọn vẹn. Cháu sẽ mãi mãi khắc ghi cái nắm tay gân guốc đầy vết sẹo, nụ cười hiền từ và ly rượu nồng ấm trong đêm thức xem bóng đá cùng các bác. Ngọn đuốc mà các bác giao phó, thế hệ trẻ chúng cháu xin hứa sẽ luôn trân trọng, giữ gìn và thắp sáng. Kính chúc các bác luôn dồi dào sức khỏe, nhiều niềm vui và mãi là điểm tựa tinh thần vững chãi cho non sông đất nước. Hành trình đền ơn đáp nghĩa sẽ không thể nào trọn vẹn nếu thiếu đi những đôi bàn tay âm thầm của các cô chú, anh chị. Cảm ơn mọi người đã gác lại niềm vui cá nhân, thay mặt cả xã hội tận tụy chăm sóc từng bữa ăn, giấc ngủ cho các bác suốt hàng chục năm ròng rã. Sự cống hiến không mệt mỏi ấy chính là những đóa hoa rực rỡ và ngát hương nhất đời thường. Kính chúc các cô chú, anh chị luôn mạnh khỏe, bình an, chân cứng đá mềm và giữ một trái tim ấm áp. Sự bình yên chưa bao giờ là miễn phí. Chúng cháu xin hứa sẽ sống, học tập và cống hiến sao cho xứng đáng với sự hy sinh to lớn ấy. Chúc ông gì? Chúc ông sức khỏe. Được chưa? Dạ vâng. Là bây giờ nhá. Dạ vâng. Bây giờ nhá.